Hôm nay ăn combo món ngon năm mới. Tết dương lịch ăn sủi cảo, chúc mọi người năm mới gặp nhiều may mắn, phúc khí đầy nhà. Tết dương lịch ăn bánh trôi, chúc mọi người năm mới ngọt ngào hạnh phúc, viên mãn tròn đầy. Tết dương lịch ăn to bò kỳ, chúc mọi người năm nào cũng bình an, năm sau cao hơn năm trước. Cảm ơn anh em đã đồng hành. Năm mới tôi sẽ tiếp tục cố gắng, mang đến những món ăn mọi người yêu thích, không phụ sự ủng hộ của mọi người. Nếu còn muốn xem tôi ăn gì thì cứ tiếp tục gợi ý nhé.